Sau đây là kết quả xổ số Vũng Tàu thứ 3, ngày 16 tháng 5 năm 2023. Giải 8, trị giá 100.000 đồng, các vé tận cùng mang số 0, 3. Giải 7, trị giá 200.000 đồng, các vé tận cùng mang số 4, 2, 6. Giải 6, trị giá 400.000 đồng, các vé tận cùng mang số 5972, 1169, 4275. Giải 5, trị giá 1 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 6668. Giải 4, trị giá 3 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 31832, 35044, 08241, 78462, 80474, 59548, 90268. Giải 3, trị giá 10 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 35361, 09798. Giải nhì, trị giá 15 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 82625. Giải nhất, trị giá 30 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 19782. Giải đặc biệt, trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 5247177. Xin nhắc lại, giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 5247177.